Beleriand, một lục địa từng là cái nôi của những thành phố huyền thoại, rừng cổ kính và sông lịch sử. Nơi tiên và người đã sống, đã yêu, đã chiến đấu. Nhưng nay, lục địa ấy đã hoàn toàn biến mất khỏi bản đồ, bị đại dương nuốt chửng. Sức hủy diệt nào đủ sức xóa sổ cả một vùng đất như vậy, khiến Ada phải trả một cái giá kinh hoàng đến thế. Đó chính là cuộc chiến của cơn thịnh nộ, trận đại chiến cuối cùng của kỷ nguyên thứ nhất, một cuộc đối đầu định mệnh giữa quyền năng sơ khai và sự hỗn loạn tàn phá, khi Morgoth ở đỉnh cao quyền lực, nhấn chìm trung địa trong bóng tối. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Epic Lore. Hôm nay, mình sẽ cùng các bạn lặn sâu vào War of Roth, một sự kiện không chỉ kết thúc kỷ nguyên thứ nhất, mà còn định hình lại địa lý và số phận của Ada mãi mãi. Một cuộc chiến mà ở đó, ngay cả trái đất cũng không thể đứng vững, để lại một vết sẹo vĩnh viễn trên bản đồ thế giới. Khi Doriath hùng vĩ sụp đổ, và Gondolin ẩn mình cũng không thể thoát khỏi bàn tay độc ác của Morgoth, trung địa chìm sâu vào bóng tối dày đặc, gần như không thể xuyên thủng. Khắc nghiệt hơn bao giờ hết, những khu rừng cổ kính từng vang vọng tiếng ca của tiên tộc giờ đây héo mòn dưới sự tàn phá, còn tiếng cười, niềm hy vọng, dường như đã tắt hẳn khỏi mặt đất Beleriand. Chỉ còn sự tuyệt vọng và nỗi kinh hoàng ngự trị khắp nơi, dưới gót giày sắt của chúa tể hắc ám. Trong thời khắc tưởng chừng tận cùng ấy, một tia sáng mong manh đã vụt lên từ tàn tro của những vương quốc đã mất. Eärendil, người mang trong mình dòng máu cao quý của cả tiên và người, cháu của Turgon và Lúthien, con cháu của các dòng dõi anh hùng. Anh quyết định thực hiện một hành trình bất khả thi, gánh trên vai vận mệnh của cả hai chủng tộc. Trên con tàu Vinzailos lộng lẫy, được ban phước bởi Ulmo, và mang theo viên Silmaril lấp lánh như ngôi sao hy vọng trên trán, Eärendil cùng người vợ Elwing đã căng buồm vượt qua vùng biển cấm. Đó là một chốn không ai được phép đặt chân tới kể từ khi Valar dựng nên những hòn đảo bóng đêm để ngăn cách Amon với thế giới phàm trần. Elwing, trong khoảnh khắc cận kề hiểm nguy, đã biến thành chim biển, mang theo Silmaril thoát khỏi nanh vuốt của các con trai Fëanor. Nhờ Ulmo cứu vớt, nàng đoàn tụ cùng chồng, tiếp tục cuộc hải trình vĩ đại. Hành trình này không chỉ là một chuyến đi biển đơn thuần của một thủy thủ tài ba hay một người mang dòng máu quý tộc. Bởi lẽ, Eärendil lúc này không còn là một cá nhân mà đã trở thành tiếng nói cuối cùng của một thế giới đang hấp hối, là biểu tượng sống của sự kiên cường và niềm tin vào một tương lai không còn bóng tối. Đó là một lời thỉnh cầu được dâng lên tận cõi linh thiêng nhất, một hành động tuyệt vọng nhưng đầy vĩ đại, mang theo niềm hy vọng mỏng manh nhất của Ada. Eärendil, người thủy thủ định mệnh, cuối cùng đã vượt biển cấm, đưa con thuyền Vinzailos cùng viên Silmaril rực sáng đến Valinor. Tại đó, trước hội đồng quyền năng của các Valar và Maiar, anh quỳ gối, mang theo lời thỉnh cầu khẩn thiết nhất từ trung địa đang hấp hối, không vì riêng mình hay chủng tộc, mà cho tất cả tiên và người. Bầu không khí trang nghiêm và nặng nề bao trùm đại sảnh khi các Valar cân nhắc số phận của một thế giới, đối mặt với gánh nặng của quyết định phá vỡ nguyên tắc không can thiệp đã duy trì suốt hàng thiên niên kỷ, kể từ sau lời thề của Fëanor đã đẩy thế giới vào bi kịch. Sau những cuộc thảo luận mà ngay cả gió cũng nín lặng lắng nghe, Manwë, chúa tể Ada, cuối cùng đã đưa ra phán quyết tối cao. Lời cầu xin vô tư của Eärendil, được Elwing, người vợ yêu quý, ủng hộ, đã chạm đến trái tim thần linh. Họ được ban cho sự lựa chọn chủng tộc, một định mệnh khó khăn nhưng vĩ đại. Elwing, vì tình yêu và dòng máu tiên tộc, đã chọn số phận tiên. Còn Eärendil, người đã gánh vác niềm hy vọng của cả hai chủng tộc, được ban một định mệnh độc nhất, với con thuyền Vinzailos và viên Silmaril rực rỡ trên trán, anh cất lên bầu trời, trở thành vì sao sáng nhất, mang ánh sáng Amon soi rọi khắp bóng đêm của trung địa. Một biểu tượng vĩnh cửu của hy vọng và sự cứu rỗi. Đây là một bước ngoặt trọng đại, một sự can thiệp không thể tưởng tượng được sau hàng thiên niên kỷ phong tỏa. Ngay cả thần linh cũng phải đối mặt với những lựa chọn nghiệt ngã. Từ những bờ biển vàng óng của Amon, nơi ánh sáng Valinor vĩnh cửu soi rọi, một đại quân chưa từng có đã tập kết. Không phải là những binh đoàn phàm trần mệt mỏi, mà là một đạo quân thần thánh, được dẫn dắt bởi Eönwë, sứ giả uy quyền của Manwë, người có sức mạnh gần bằng một Valar. Thành phần của họ gồm những Maiar hùng mạnh, những tinh linh cổ xưa, cùng những chiến binh Vanya thuần khiết, những tiên tộc luôn trung thành với các Valar, và những Noldor đã ở lại Amon, mang theo ký ức bi tráng và ý chí rửa hận. Mỗi bước chân của họ vang dội như tiếng sấm, mỗi vũ khí lấp lánh như sao trời, mang theo sự phán xét của vũ trụ. Con tàu Vinzailos của Eärendil giờ đây rực rỡ như một ngôi sao trên bầu trời đêm, dẫn đường cho họ, một ngọn hải đăng của hy vọng. Tuy nhiên, giữa đội quân rực rỡ ấy, những thủy thủ Teleri, dù cung cấp thuyền bè tinh xảo, đã chọn không trực tiếp cầm vũ khí, bởi những vết sẹo của cuộc tàn sát Anquilonde vẫn còn quá sâu sắc. Mục đích của họ rõ ràng, chấm dứt sự thống trị của Morgoth,
giải phóng Ada khỏi cái ác đã ăn sâu hàng thiên niên kỷ. Đây không còn là một cuộc hành quân đơn thuần, mà là sự phán xét của vũ trụ, được thi hành bởi những quyền năng cổ xưa. Eomer, trong vai trò tổng chỉ huy, không chỉ là tướng lĩnh, anh là hiện thân sống động của ý chí Manwë, là tinh hoa sức mạnh của Valinor. Một câu hỏi quan trọng đặt ra, vì sao chính các Valar, những vị thần tối cao, không trực tiếp đặt chân vào chiến trường? Phải chăng họ đã lường trước rằng, sự hiện diện toàn năng của họ sẽ không chỉ đánh bại Morgoth, mà còn có thể hủy diệt hoàn toàn Ada? Đây là một sự cân nhắc đầy trọng trách về giới hạn và trách nhiệm của quyền năng thần thánh, một lựa chọn khó khăn nhưng cần thiết. Khi bình minh đầu tiên sau hàng thiên niên kỷ u tối xé toạc màn đêm trung địa, đại quân phương Tây, mang theo ánh sáng từ cõi thiêng, đã cập bến Beleriand. Với sự im lìm đầy uy lực, họ hành quân vào vùng đất bị vấy bẩn, nơi quân đoàn của Morgoth đang chờ đợi. Vô số om méo mó, những Balrog lửa cuồng nộ gầm thét, cùng các bộ lạc người đông đá sa ngã. Đây là sự đối đầu của hai ý niệm đối nghịch, trật tự và thánh thiện của Valinor đối chọi với hỗn loạn và mục ruỗng của cái ác. Một trận chiến của ánh sáng và bóng tối. Ngay từ những khoảnh khắc đầu tiên, sự chênh lệch quyền năng đã hiển lộ. Tiếng gầm thét man dợ của Orc, tiếng roi lửa của Balrog vang vọng khắp các thung lũng, nhưng không thể át đi âm thanh dứt khoát của kiếm, của búa từ đội quân ánh sáng. Quyền năng cổ xưa được giải phóng, biến những pháo đài tưởng chừng bất khả xâm phạm của Morgoth thành cát bụi, sụp đổ như những pháo đài cát trước bão lớn. Những trận chiến quy mô lớn, những cơn cuồng phong hủy diệt xé nát khu rừng cổ thụ, khiến mặt đất rung chuyển, sông hồ đổi dòng. Hàng vạn Orc bị tiêu diệt, những kẻ đông bị bỏ lại giữa vòng vây tuyệt vọng, còn những đạo quân còn sót lại của Morgoth thì tan tác, một số bỏ chạy về phía đông, mang theo nỗi kinh hoàng của thất bại. Đây không phải chỉ là một trận thư hùng quân sự, mà là sự đối đầu toàn diện của hai triết lý sống. Một bên là trật tự và ánh sáng, bên kia là sự hỗn loạn và mục ruỗng. Kết quả dường như đã được định trước, nhưng cái giá phải trả thì không ai ngờ tới. Chính từ đây, những vết sẹo đầu tiên trên vùng đất Beleriand bắt đầu hiện rõ. Khi đại quân phương Tây quét qua Beleriand như một cơn bão thần thánh, mọi ánh mắt đều đổ dồn về Eomer, sứ giả uy quyền của Manwë. Ông không chỉ là một tướng lĩnh, mà là hiện thân sống động của quyền năng Valar, một ngọn hải đăng rực rỡ dẫn lối giữa biển lửa chiến tranh. Với sức mạnh vượt trội mọi chiến binh, Eomer đứng vững như một bức tường thành không thể lay chuyển. Ý chí sắt đá của ông là niềm hy vọng cuối cùng chống lại bóng tối. Trước ánh sáng Eomer mang lại, các Balrog tinh linh lửa biến chất thành quỷ khát máu. Nỗi khiếp sợ của tiên và người chỉ còn là những ngọn lửa leo lét, tắt dần trong màn đêm. Từng cơn sóng Orc bị đẩy lùi, pháo đài Morgoth sụp đổ. Nhưng rồi, một tiếng gầm xé toạc bầu trời đã chấm dứt mọi niềm hân hoan. Morgoth tung ra quân át chủ bài cuối cùng, một thứ vũ khí mà Ada chưa từng chứng kiến, những con rồng có cánh. Chúng không chỉ là quái vật, chúng là những cỗ máy chiến tranh khổng lồ, được tôi luyện từ lửa và bóng tối, với vảy thép, hơi thở rực cháy và đôi cánh đủ sức che phủ cả bầu trời. Dẫn đầu binh đoàn hủy diệt là Ancalagan the Black, Hắc Long vĩ đại nhất, một thực thể của tàn phá thuần túy. Quy mô đồ sộ, cái bóng nó đổ xuống có thể nuốt chửng cả một vùng đất, hơi thở lửa biến mọi thứ thành tro tàn, và tiếng gầm xé nát không gian. Sự xuất hiện bất ngờ của binh đoàn rồng đã thay đổi cục diện chiến trường, gieo rắc nỗi kinh hoàng sâu thẳm vào lòng quân Valinor. Ngay cả những Maya hùng mạnh cũng phải vật lộn dưới cơn mưa lửa và móng vuốt. Sự trỗi dậy đột ngột của binh đoàn rồng không chỉ là một đòn tấn công quân sự thô bạo. Đó là một thách thức trực tiếp đến uy quyền của các Valar, một khoảnh khắc mà ngay cả quân đội thần thánh cũng phải chao đảo, đứng trước bờ vực thẳm. Các bạn thân mến, khi những con rồng có cánh, dẫn đầu bởi quái vật Ancalagan Hắc Long, gieo rắc lửa và nỗi kinh hoàng lên đại quân Valinor, mọi hy vọng dường như vụt tắt. Mặt đất rung chuyển dưới những cú hạ cánh khổng lồ của chúng, các thành phố cổ xưa sụp đổ thành từng đống gạch vụn, và bầu trời nhuộm một màu khói đen đặc quánh. Từ vực sâu Angband, Morgoth hẳn đã hả hê, tin rằng vũ khí tối thượng của mình cuối cùng đã xoay chuyển cục diện, nuốt chửng mọi ánh sáng cuối cùng của trung địa. Khi bóng tối tưởng chừng đã nuốt chửng tất cả, thì một ánh sáng khác lại trỗi dậy từ bầu trời. Eärendil không chỉ là người đưa tin, giờ đây đã trở thành đô đốc của không trung, biểu tượng sống của sự phản kháng cuối cùng. Đó là khoảnh khắc mà số phận của một kỷ nguyên được định đoạt, không phải dưới mặt đất, mà trên không trung, giữa ánh sáng và ngọn lửa. Với con tàu Vinzilus lấp lánh như một ngôi sao, được viên Silmaril soi rọi, Eärendil xé toạc màn đêm. Cùng với anh là những đại bàng khổng lồ của Manwë, do Thorondor vĩ đại dẫn đầu, sải cánh như những cơn bão, tạo nên một liên minh bất ngờ nhưng hùng vĩ. Trận không chiến kinh thiên động địa bùng nổ trên bầu trời Beleriand.
tiếng gầm thét của rồng, tiếng vút của cánh đại bàng và ánh sáng chói lòa của Silmaril hòa lẫn vào nhau trong một vũ điệu của sự hủy diệt và niềm hy vọng. Hàng giờ đồng hồ, Eärendil, người mang dòng máu tiên và người, đối đầu trực diện với Ancalagon Hắc Long trong một trận đấu sinh tử. Cuối cùng, với một tiếng thét xé nát cả không gian, Ancalagon đổ sụp từ trên cao, cơ thể khổng lồ của nó đâm sầm vào các đỉnh núi Thangorothrum, san phẳng chúng thành bụi. Lực lượng rồng mất đi thủ lĩnh, tan tác và bị đánh bại hoàn toàn. Một chiến thắng đến từ nơi ít ai ngờ nhất. Sau khi Hắc Long Ancalagon gục ngã, thành trì Angben của Morgoth cũng hoàn toàn sụp đổ. Đại quân Valinor, dưới sự dẫn dắt của Eonwe, đã bắt giữ chúa tể Hắc Ám. Hắn bị xiềng xích vĩnh cửu bằng Angainer và bị đày vào hư không, chấm dứt triều đại kinh hoàng của mình trên Ada. Các Silmaril được Eonwe thu hồi, nhưng lời thề Fëanor vẫn thúc đẩy Maedhros và Maglor cố gắng đoạt lại, dẫn đến cái kết bi thảm của họ và sự tan biến của Ngọc. Song, chiến thắng này mang một cái giá quá lớn. Quyền năng được giải phóng trong trận chiến thần thánh đã xé nát Beleriand. Vùng đất huyền thoại ấy, không chịu nổi sự rung chuyển, đã nứt vỡ, chìm sâu xuống đáy biển, biến mất vĩnh viễn khỏi bản đồ Ada. Tuy nhiên, chiến thắng này không đơn thuần là một dấu chấm hết, nó là một sự tái cấu trúc toàn diện. Sự hủy diệt của Beleriand là minh chứng hùng hồn cho quyền năng khủng khiếp được giải phóng. Ngay cả khi cái ác bị đánh bại, thế giới vẫn phải trả một cái giá không thể vãn hồi. Một câu hỏi lớn đặt ra, ranh giới nào cho sự can thiệp thần thánh? Liệu một chiến thắng huy hoàng có thể che giấu một bi kịch sâu sắc hơn? Sau cuộc chiến, số phận các chủng tộc cũng được định đoạt lại. Những Noldor còn sót lại được phép trở về Valinor, dù nhiều người chọn ở lại Trung Địa. Những người phàm trung thành, Eärendil, được ban vương quốc hùng mạnh Númenor, nằm giữa biển lớn, trong khi những kẻ theo Morgoth bị truy đuổi và phân tán. Với sự thất bại của Morgoth và sự biến mất của Beleriand, kỷ nguyên thứ nhất chính thức khép lại, mở ra một chương sử mới đầy hứa hẹn và bi tráng cho Ada. Cuộc chiến của cơn thịnh nộ, War of Wrath, mãi mãi được ghi nhớ là đỉnh cao của mọi xung đột trong kỷ nguyên thứ nhất, một trận chiến vĩ đại nhất mà Ada từng chứng kiến. Đó không chỉ là hồi kết cho sự thống trị tàn bạo của Morgoth, mà còn là sự kiện cách mạng đã định hình lại mọi thứ, từ hữu hình đến vô hình. Di sản của nó không chỉ là những tàn tích chìm sâu của lục địa Beleriand huyền thoại, một vùng đất trù phú bị nhấn chìm vĩnh viễn dưới làn sóng biển, thay đổi toàn bộ địa lý và khí hậu của thế giới, mà còn là những hạt giống gieo mầm cho tương lai. Vương quốc hùng mạnh Númenor được hình thành cho người phàm, lũ orc và bè lũ sinh vật xấu xa của Morgoth không bị tiêu diệt hoàn toàn, chúng ẩn mình, gieo mầm cho sự trỗi dậy của Sauron. Đây là một cột mốc không thể nào quên, đặt nền móng cho vô số huyền thoại và bi kịch tiếp theo, minh chứng cho ý nghĩa của sự hy sinh và lòng dũng cảm cá nhân. War of Wrath khép lại một chương sử thi, nhưng cũng mở ra những dòng chảy định mệnh cho tất cả những gì sẽ đến. Ngay cả vết sẹo đau thương nhất cũng có thể định hình nên một tương lai mới, và huyền thoại vĩ đại nhất không bao giờ thực sự kết thúc, chúng chỉ biến đổi trong dòng chảy của thời gian. Vậy, theo bạn, di sản lớn nhất của War of Wrath là gì? Hãy chia sẻ suy nghĩ của mình dưới phần bình luận, đừng quên like và đăng ký kênh Epic Lore để không bỏ lỡ những câu chuyện sử thi tiếp theo. Nếu cảm thấy hay, hãy cho Epic Lore một like, share và subscribe nhé. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo.